cuối cùng cũng đã đến một ngày rất là tuyệt vời, là ngày đám cưới của bạn mình, bạn Hà và bạn Sam. Xin chúc cho bạn mình sẽ có cả một cuộc đời viên mãn cùng với nhau ở bên Úc, và hy vọng là các bạn sẽ luôn hạnh phúc, yêu thương nhau và che chở đùm bọc lẫn nhau. Xin chúc bạn yêu và chồng có một đám cưới thật là vẹn toàn và mãi mãi hạnh phúc mãi mãi về sau. Chúc mừng hạnh phúc. Where the sun meets the horizon line, you and me stand in the test of time. Two hearts run free, we're never looking back. This love is made to last. Finding meaning in the moment. Hôm nay gia đình Quản Lý Hải chúng tôi hết sức là vui mừng được đón họ ở nhà trai từ nước Úc xinh đẹp tới đây, để hai gia đình chúng ta cùng với tất cả họ hàng và bạn bè được chứng kiến một lễ ăn hỏi rất là trang trọng. Gia đình chúng tôi xin được rất là trân trọng cảm ơn họ nhà trai đã dành thời gian đến với đất nước Việt Nam xinh đẹp và thực hiện lễ ăn hỏi rất là trang trọng này. This love was made to last.
stay.